Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 10, sau khi bước vào cuộc đi săn, ở trong rừng cây rậm rạp quan sát, Tiêu Viêm cùng những người bạn của mình đã chứng kiến một cuộc tranh đoạt hết sức chóng vánh. Lúc này, tất cả đều hiểu nếu muốn tồn tại ở trong khu rừng này và an toàn đi tới nội viện, mọi người phải hợp lại cùng nhau chiến đấu. Cuối cùng, sau khi thảo luận một chút, Ngô Hảo, Hổ Gia và Huân Nhi đã quyết định đề bạt Tiêu Viêm làm thủ lĩnh và người lãnh đạo đội nhóm. Để rồi sau đó, bằng vào giác quan nhạy bén cùng sự an bài xảo diệu, Tiêu Viêm cùng những người bạn rất nhanh đã có những chiến thắng đầu tiên. Và sau khi tra hỏi đám người kia một số chuyện, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng hiểu được ý nghĩa của hỏa năng. Bởi vậy, anh ấy đã quyết định sẽ dẫn dắt cả nhóm bước vào một cuộc đi săn. Đối thủ tiếp theo của cả nhóm là một đội ngũ 5 người, bọn họ thực lực cũng không tệ. Đáng tiếc, nhóm người Tiêu Viêm quá mạnh, rất nhanh bọn họ đã bị đánh bại. Tuy nhiên, đối thủ tiếp theo của cả nhóm lại không dễ dàng như vậy. Những tưởng 5 người Tiêu Viêm có thể dễ dàng đánh bại bọn họ, nhưng không, sau khi tập kích bất thành, nhóm người Tiêu Viêm còn bị úp ngược lại. Điều này khiến Hổ Gia và Ngô Hạo bị đả thương một chút. Thế nhưng sau đó, Tiêu Viêm rất nhanh đã xuất hiện giải vây cho mọi người. Cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm dẫn theo đồng đội lập tức lao về phía đối phương mà đánh. Tuy vậy, sau khi giao chiến một hồi, đám người Tiêu Viêm mặc dù có thực lực mạnh mẽ hơn, thế nhưng bọn họ vẫn bị sự phối hợp ăn ý của đối phương làm cho bấn loạn. Bởi vậy, biết mình đã không thể chiến thắng đối thủ, Tiêu Viêm cùng đồng đội liền tung hỏa mù, sau đó trốn thoát. Ở trong rừng cây, mọi người cẩn thận suy nghĩ, trận thua khi trước của bọn họ chính là do sự phối hợp giữa mọi người vẫn chưa được tốt. Bởi vậy, Tiêu Viêm lập tức cùng mọi người thảo luận phương án để tiến hành phối hợp. Ngày hôm sau, khi sắc trời dần sáng, Tiêu Viêm cùng những người bạn lại vô tình gặp được nhóm người hôm qua đã giao chiến. Ngay lập tức, không một chút chậm trễ, nhóm người Tiêu Viêm liền bày ra trận hình, sau đó xé lẻ từng thành viên trong đội ngũ kia và bắt đầu công kích. Ở phía bên kia, chứng kiến đội nhóm của mình bị mai phục, những tên kêu hoảng hốt. Ngay sau đó, khi cuộc chiến bùng nổ, cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm cứ thế lao về phía những tên kia mà đánh. Sau một hồi chiến đấu ác liệt, rốt cuộc Tiêu Viêm cùng những người bạn của mình sau đó đã đánh bại được nhóm học viên cũ và giành được khá nhiều hỏa năng. Tuy vậy, Tiêu Viêm vẫn chưa dừng lại. Sau khi chiến thắng đội ngũ khó nhằn kia, Tiêu Viêm lại đưa ra một quyết định rất liều lĩnh, đó chính là tập hợp tất cả đội ngũ tân sinh lại. Sau đó, tung tin đồn để hấp dẫn 3 đội ngũ học viên cũ mạnh nhất tới. Tiếp đến, bọn họ sẽ huy động tất cả lực lượng, sau đó úp sò bọn chúng. Và quả nhiên, ý kiến của Tiêu Viêm vô cùng hợp lý. Sau khi thảo luận một hồi, mọi người vô cùng đồng tình và nhất trí. Lúc này, đứng trước những tân sinh, sau một bài phát biểu đi vào lòng người, Tiêu Viêm đã khơi dậy lên ý chiến đấu trong lòng mỗi người. Bởi vậy, mọi người đều rất ủng hộ anh ấy. Nhanh chóng làm theo kế hoạch, mọi người chỉ trong thoáng chốc đã tản ra và thu hút được 3 đội ngũ cực mạnh kia đi tới. Còn Tiêu Viêm cùng những người bạn của mình để chuẩn bị cho trận chiến quan trọng, mọi người cũng liền ngồi xuống tiến nhập trạng thái tu luyện. Cũng trong lúc đó, ở trong rừng cây rậm rạp, thân ảnh của đám người kia lao đi như xé gió. Hiển nhiên, mục tiêu của họ chính là đám người Tiêu Viêm. Rất nhanh, bằng vào linh hồn lực mạnh mẽ, Tiêu Viêm đã liền phát hiện ra những hơi thở cuồng bạo, giống như mũi tên đang phóng tới. Ngay lập tức tỉnh táo trở lại, Tiêu Viêm không chút chậm trễ liền báo hiệu cho đồng đội về sự xuất hiện của kẻ địch. Và ngay khi Tiêu Viêm cùng đồng đội thanh tỉnh lại, ở phía xa xa, trong rừng cây rậm rạp, từng đạo thân ảnh cũng dần đáp xuống. Tiêu Viêm chậm rãi ngẩng đầu, nhìn đám người phía trước, anh ấy vô cùng lạnh lùng. Một cuộc khẩu chiến sau đó liền diễn ra. Tới cuối cùng, khi cuộc khẩu chiến kết thúc, cầm huyền trọng xích trên tay, Tiêu Viêm chỉ thẳng về phía đám người kia và quát: "Đừng nói với ta những thứ quy tắc cổ hủ, các người có thể lấy hỏa năng trong tay chúng ta vì cái gì mà không thể? Chỉ cần có thực lực, con mồi và thợ săn tùy thời đều có thể thay đổi vị trí. Bây giờ, các người chính là con mồi của chúng ta." Ngay sau câu nói đó, hàng chục tân sinh từ trong rừng cây đột ngột xuất hiện, đấu khí trong cơ thể mọi người cũng liền bạo phát. Còn ở phía dưới, trong khoảnh khắc này đây, nghe thấy câu nói này, biết mình bị mai phục, tất cả đám người ở phía dưới cực kỳ bực tức. Chỉ trao đổi một chút, ngay sau đó, bọn họ đã phân định đối thủ của mình, đấu khí trong cơ thể cũng dần đại thịnh. Cuối cùng, không một chút chần chừ, phe Tiêu Viêm cùng nhóm người hắc bạch song sát đã lao vào nhau chiến đấu. Cuộc hỗn chiến nổ ra, cầm huyền trọng xích trong tay, Tiêu Viêm lập tức lao thẳng tới tên tóc bạc có tên Tô Tiếu mà đánh. Ở phía bên kia, trước sự tấn công như vũ bão tới từ Tiêu Viêm, Tô Tiếu như tia chớp cũng rất nhanh né tránh. Sau đó, hai tay vung lên, từ trên tay của Tô Tiếu, chủy thủ giống như mũi tên màu bạc chỉ trong thoáng chốc đã phóng thẳng về phía Tiêu Viêm. Đến đây thì hết tập 11/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.